theo mưa. Có tiếng nhạc xa dịu gót theo về, dường như ai oán giữa hư vô. Đàn buồn xin im tiếng, đừng dèo chi sâu nhận thế trong lòng. Em bé ơi, em bé ơi. Dạ, ông gọi tôi. Kìa, ông định đi đâu vậy? Tôi định xuống bến tìm một chiếc đò để qua bên kia sông. Ông ơi, thì tôi là người chèo đò đây mà. Nói vậy em đưa đò à? Mai thật vui quá. Dạ, thưa ông, giờ này chắc không còn gánh sang sông bởi trời sắp tối. Về nhà hơi nghe, nhưng nghe tiếng đàn sao không muốn bước chân đi. Em cũng thích nghe đàn à. Tôi còn biết ca nhiều bản thân buồn. Em bé thật là giỏi ghê. Lát nữa xuống đò khi chèo qua sông rồng, tôi sẽ ôm đàn nắng phim sợ dây. Đàn cho em ca những bản ca buồn, em có vui lòng hay không? Tôi sẽ đưa ông qua bến sông này, nhưng đàn ca làm gì hơn ông? Sao vậy em? Tôi thấy suốt một buổi chiều mưa không dứt hạt, ông ngồi co ro trên băng chiếu rách, ôm chiếc đàn dạo từng bản tình ca. Sầu nhưng chẳng có người nghe, có lẽ ông đang mệt lả bởi đói cơm thiếu áo. Phải suốt một ngày tung mưa gió qua từng cơn lá đỏ, tôi ngồi có ro bên hè phâu vắng không một bát cơm để đỡ già. Ngoài trời mưa vẫn còn rơi, vậy nhờ em hãy đưa giùm tôi xuống bến, rồi tôi sẽ lập bước trên đường thôn dắt lần để tìm lại mái nhà xưa, những quán nhỏ bên đường. Vâng, để tôi đưa ông xuống đò. Ngồi cẩn thận nha. Được rồi, em đừng lo. Tiếng em hò sao nghe mái quá, các lời em ca còn não ngược nhiều hơn. Để tôi xóa giấy sửa lại cung đàn,
em ca một bản ca buồn khi đò ngang tắt bên. Ông hãy xóa dây trải buồn lên tơ phim, rồi tôi sẽ kể ông nghe một chuyện buồn xưa qua những tiếng tơ đồng. Bọt nước cù xa gần dài xuôi dòng, để tôi cho ông nghe một bài ca dòng cổ kể lại chuyện tình buồn của cô gái bán sầu riêng. Ai mua sầu riêng, có ai mua sầu riêng, hai dừng chân nghe quán em đây bán trái sầu riêng, nhưng em không bán tình duyên. Bài hát đó làm sao em có ai dạy em ca những khúc nhạc mùa buồn. Mẹ tôi bảo rằng ngày xưa bài ca đó của cha tôi một nhạc sĩ cũng tập nguyện đem tôi. Trời ơi, ca gì con? Tình cờ hỏi ngộ nhờ mang nhạc buồn em mang trái sầu hòa riêng. Ông nói sao? Ông đây là ca của con, là ca của con tâm tấp mười. Cha, con bước lại gần đây với cha con. Cha ơi, tâm con sống lang thang nơi xó chợ đầu đường, trời mái nhà thân yêu với kiếp sống tận nguyện. Một phút ghen hờn cha không kịp nghĩ suy, giữa đêm buồn cha cách bước ra khi con mới 4 tuổi đầu. Rồi năm tháng qua mau, một chiếc gậy tre với cuộc đời phiêu bạc, cha mượn đường tơ để nuôi sống qua ngày. Tính đến nay đã 10 mấy năm dài, đời mấy bằng đổi thay. Cha, cha nhớ mẹ lắm phải không cha? Phải, cha nghe trong tiếng gió chiều vạn vất như mang về hương vị trái sầu riêng. Tuy đôi mắt tối tăm nhưng cha vẫn hình dung ngôi quán nhỏ bên đường, có người quả phụ đưa tay quăng dành khăn trắng. Người ấy là một cô gái đã sống trong nỗi nhớ thương, trong muôn vàn khổ hận để cho nụ cười tươi tắt giữa môi hồng. Quan bá đơn sơ năm tháng đợi tính
giờ nãy lá sầu biết lá thay lời thơ vĩnh biệt. Chốn lắm lâu rồi anh mong bà tình chung, còn cha giờ này chỉ là một kẻ phế nhân, cả sự nghiệp chỉ một chiếc đàn tông phim. Khi ra đi khắp trời mù lửa lo, mà ngày về quê dân còn u ám khói mây chiều. Tâm con đưa cha đi thăm hồn mẹ của con đi con. Vâng, để con đưa cha đi. Bây giờ con hát lại bài hát mà mẹ con thường dạy cho con nghe. Hát đi con. Phải hồn em về trong gió lạnh, theo lá sầu riêng lo thoáng chân mòn. Em ơi hãy về đây nghe bản nhạc năm xưa, và nghe con kể hết một kiếp tình tháng giờ. Hãy subscribe.